Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ quay lại một câu chuyện cổ tích mới. Đó là sự tích cây nêu ngày Tết. Ngày ấy, không biết từ bao giờ và cũng không biết bằng cách gì, quỷ chiếm đoạt tất cả đất nước. Người chỉ ăn nhờ ở đậu và làm rẽ ruộng đất của quỷ. Quỷ đối với người ngày càng quá tai. Chúng nó dần dần tăng số phải nộp lên gấp đôi, và mỗi năm mỗi nhích lên một ít. Cuối cùng, chúng nó bắt người phải nộp theo một thể lệ đặc biệt do chúng nó nghĩ ra, là ăn ngọn cho gốc. Người không chịu, chúng nó lấy áp lực bắt người phải theo. Vì thế, năm ấy sau khi vụ gặt, người chỉ còn trơ ra là những rạ và rạ. Cảnh tượng xương bọc da thê thảm diễn ra khắp mọi nơi. Bên cạnh bọn quỷ reo cười đắc ý, người cơ hồ muốn chết rũ. Phật từ phương Tây lại, có ý giúp người chống lại sự bóc lột tàn nhẫn của quỷ. Sau mùa đó, Phật bảo người đừng trồng lúa, mà cào đất thành luống trồng khoai lang. Người cứ y lời làm đúng như Phật dặn. Quỷ không ngờ người đã bắt đầu có mưu kế mới để chống lại mình, nên cứ nêu đúng thể lệ như mùa trước, ăn ngọn cho gốc. Mùa thu hoạch ấy, quỷ rất hậm hực nhìn thấy những gánh khoai lúc liễu chạy về nhà người đổ thành từng đống lù lù. Còn nhà mình chỉ toàn những dây và lá khoai, là những thứ không nhai nổi. Nhưng ác nổi, thế lệ đã quy định, chúng nó đành phải cứng họng không thể nào chối cãi vào đâu được. Sang mùa khác, quỷ thay thể lệ mới là ăn gốc cho ngọn. Phật mới bảo người chuyển sang trồng lúa. Kết quả rằng quỷ lại hỏng ăn. Những hạt lúa vàng theo người về nhà, còn rạ phó mặc cho quỷ. Quỷ tức lộn ruột nên mùa sau chúng nó tuyên bố ăn cả gốc lẫn ngọn. Lần này quỷ nghĩ, cho chúng mày muốn trồng gì thì trồng, đằng nào cũng không lọt khỏi tay chúng tao. Nhưng Phật đã bàn và người thay đổi giống mới. Phật trao cho người hạt giống cây ngô để gieo khắp nơi mọi chỗ. Năm ấy lại một lần nữa, người sung sướng trông thấy công lao của mình không ổn. Trong nhà người, thóc ăn chưa hết, từng gánh ngô đã gánh về chứ từng cót đầy ắp. Về phần quỷ, lại bị một vố cây chua, tức uất hàng mấy ngày liền. Cuối cùng, quỷ nhất định bắt người phải trả lại tất cả ruộng đất, không cho làm rẽ nữa. Trong bụng chúng nó nghĩ, thà không được gì cả, còn hơn là để cho chúng nó ăn một mình. Phật bảo người điều đình với quỷ cho tạo một miếng đất vừa bằng bóng một chiếc áo cà sa. Nghĩa là người sẽ trồng một cây tre, bên trên có mắc chiếc áo cà sa. Hễ bóng tre bao nhiêu diện tích ở mặt đất là đất sở hữu của người ở. Ban đầu quỷ không thuận, nhưng sau chúng nó suy tính thấy đất tậu thì ít, mà giá rất hời, bèn nhận lời. Ồ, bằng một chiếc áo cà sa là có là bao. Chúng nó nghĩ thế. Hai bên làm tờ giao ước. Ngoài bóng tre là đất của quỷ, trong bóng tre là của người. Khi người trồng xong cây tre, Phật đứng trên ngọn, tung áo cà sa bay tỏa ra thành một miếng vải tròn. Rồi Phật hóa phép làm cho cây tre cao vút mãi lên, đến tận trời. Tự nhiên trời đất trở nên âm u. Bóng của áo cà sa dần dần che kín khắp cả mặt đất. Bọn quỷ không ngờ có sự phi thường đến thế. Mỗi lần bóng áo lớn dần vào đất chúng phải dắt nhau lùi mãi. Cuối cùng, quỷ không có đất ở nữa, phải chạy ra Biển Đông. Vì thế, người ta mới gọi là quỷ đông. Tiếc vì đất đai hoa màu đều thuộc về tay người, quỷ rất hậm hực, cố chiêu tập binh mã vào cướp lại. Lần này
người phải chiến đấu với quỷ rất gay go vì quân đội của quỷ có đủ một bầy ác thú như là voi, ngựa, chó ngao, cá bạch xà và hắc hổ. Chúng rất hung dữ. Phật cầm gậy tầm xích đánh giúp người, làm cho quân của quỷ không tiến lên được. Sau mấy trận bất lợi, quỷ bàn cho quân đi dò xem Phật sợ gì. Phật cho chúng biết là sợ hoa quả, oản chuối và cơm nắm trứng luộc. Đối lại, Phật cũng dò hỏi và biết quân của quỷ chỉ sợ độc mỗi có mấy thứ: máu chó, lá dứa, tỏi và vôi bột. Lần giáp chiến sau đó, quân của quỷ đem không biết cơ man nào là hoa quả đến ném Phật. Phật bảo người nhặt làm lương ăn, rồi đem máu chó vẩy khắp mọi nơi. Quân của quỷ thấy máu chó sợ hoảng hồn bỏ chạy. Lần thứ hai, quân của quỷ lại đem oản chuối vào ném quân Phật. Phật bảo người nhặt làm lương ăn, rồi giã tỏi phun vào quân địch. Quân của quỷ không chịu được mùi tỏi, nên cũng cắm đầu chạy biệt tích. Đến lần thứ ba, quân của quỷ lại đem cơm nắm trứng luộc vào ném quân của Phật. Người tha hồ ăn, và theo lời Phật dùng vôi bột vung vào quỷ. Người lại lấy lá dứa quất vào chúng. Quỷ chạy không kịp, lại bị Phật bắt đầy ra biển Đông. Ngài quỷ già, quỷ trẻ, quỷ đực và quỷ cái cuốn gói ra đi. Bộ dạng của chúng vô cùng thiểu não. Chúng rập đầu sát đất cố xin Phật thương tình cho phép một năm được vài ba ngày vào đất liền để thăm phần mộ của tổ tiên cha ông ngày trước. Phật thấy chúng khóc ván cả lên mới thương hại hứa cho. Vì thế, hàng năm cứ đến ngày Tết Nguyên Đán là ngày quỷ vào thăm đất liền, thì người ta theo tục cũ trồng nêu để cho quỷ không dám bén mảng vào chỗ người đang ở. Trên nêu có khánh đất, mỗi khi gió rung thì có tiếng động phát ra để luôn nhắc bọn quỷ nghe mà tránh. Cũng trên đó có buộc một bó lá dứa hoặc cành đa mỏ hái để cho quỷ sợ. Ngoài ra, người ta còn vẽ cung tên hướng mũi nhọn về phía đông và rắc vôi bột xuống vào những ngày Tết để cấm cửa quỷ. Có câu tục ngữ: cành đa lá dứa treo cao, vôi bột rắc ngõ chớ trêu mọi nhà. Quỷ vào thì quỷ lại ra, cành đa lá dứa thì ta cứa mồm. Ngày xưa người ta còn tin rằng những lúc cần đuổi quỷ, như khi có dịch tễ chẳng hạn, thì treo một nắm lá dứa ở trước ngõ, hay vẩy máu chó khắp mọi nơi cho quỷ khỏi quấy. Đàn bà thường buộc tỏi vào dãy yếm là cũng có một mục đích gần như vậy. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúc các bé ngoan ngoãn và ngủ ngon nhé.